62 tỉnh thành ghi nhận ca mắc Covid-19, Hà Nội leo thang với hơn 1.800 F0. Ngày 24 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 16.142 ca Covid-19 tại 62 tỉnh thành, với 10.528 ca cộng đồng. Hà Nội trong ngày ghi nhận 1.834 F0 mới, tiếp tục chuỗi ngày đứng đầu cả nước số ca mắc mới trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 23 tháng 12 đến 16 giờ ngày 24 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 16.157 ca nhiễm mới, trong đó 15 ca nhập cảnh và 16.142 ca ghi nhận trong nước, giảm 225 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh thành phố, có 10.528 ca trong cộng đồng. Cụ thể tại Hà Nội, 1.834, Cà Mau, 1.334, Tây Ninh, 948, Vĩnh Long, 868, Khánh Hòa, 785, Cần Thơ, 785, Đồng Tháp, 782, Thành phố Hồ Chí Minh, 679, Trà Vinh, 568, Bình Định, 543, Bạc Liêu, 507, Thừa Thiên Huế, 399, Bà Rịa, Vũng Tàu, 359, Đồng Nai, 354, Kiên Giang, 353, Phú Yên, 353, Sóc Trăng, 323, An Giang, 299, Hưng Yên, 296, Bắc Ninh, 289, Bến Tre, 263, Đà Lạt, 263, Lâm Đồng, 229, Thanh Hóa, 222, Gia Lai, 216, Bình Thuận, 185, Tiền Giang, 146, Đà Nẵng, 140, Nam Định, 121, Quảng Nam, 119, Nghệ An, 114, Vĩnh Phúc, 104, Quảng Ninh, 98, Bình Dương, 94, Quảng Ngãi, 90, Hà Giang, 86, Đắk Nông, 79, Hậu Giang, 78, Long An, 74, Quảng Trị, 70, Thái Bình, 61, Phú Thọ, 59, Ninh Thuận, 51, Hà Nam, 48, Kon Tum, 48, Hòa Bình, 48, Hải Dương, 44, Quảng Bình, 42, Bình Phước, 40, Thái Nguyên, 37, Hà Tĩnh, 35, Lạng Sơn, 34, Bắc Giang, 31, Tuyên Quang, 28, Hải Phòng, 19, Sơn La, 19, Yên Bái, 14, Lào Cai, 12, Cao Bằng, 10, Lai Châu, 7, Điện Biên, 4, Bắc Cạn, 2. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 16.041 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.620.869 ca nhiễm, đứng thứ 31 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 144 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 16.434 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.615.292 ca, trong đó có 1.212.444 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 498.628, Bình Dương 289.825, Đồng Nai 96.347, Tây Ninh 68.720, Long An 39.965. Về tình hình điều trị, trong ngày có 30.833 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.215.261 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.767 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.518 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.190 ca, thở máy không xâm lấn 150 ca, thở máy xâm lấn 890 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 23 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 24 tháng 12 ghi nhận 235 ca tử vong, trong đó tại Thành phố Hồ Chí Minh 44, Đồng Nai 20, An Giang 18, Tiền Giang 15, Đồng Tháp 13, Cần Thơ 13, Vĩnh Long 12, Bình Dương 11, Bến Tre 11, Tây Ninh 10, Kiên Giang 9, Sóc Trăng 7, Bình Định 6, Hà Nội 5, Bến Tre 5, Trà Vinh 5, Cà Mau 5, Khánh Hòa 4, Bình Thuận 4, Bà Rịa, Vũng Tàu 4, Bạc Liêu 4, Bình Phước 2, Long An 2, Hậu Giang 2, Hải Phòng 1, Ninh Thuận 1, Lạng Sơn 1, Lâm Đồng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 238 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 30.766 ca, chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm. Như vậy đến nay, tổng số ca tử vong tại Việt Nam xếp thứ 27 phần 234 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 7 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 26 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 23 tháng 12 có 1.219.867 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 143.520.464 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 76.679.502 liều, tiêm mũi 2 là 64.807.736 liều, tiêm mũi 3, tiêm bổ sung tiêm nhắc và mũi 3 của vaccine Azala là 2.033.226 liều.